Tự tạo sound effect cho riêng mình sử dụng AI miễn phí. Đầu tiên các bạn truy cập vào công cụ và nhấn chọn Get Start Free để đăng ký một tài khoản. Tại đây bạn nhấn chọn mục Sound Effect, nhập vào đây mô tả cho sound effect của bạn. Mình sẽ nhập là tiếng còi xe cứu hỏa. Xong rồi chỉ cần nhấn vào Generate và bạn sẽ nhận được 4 kết quả như sau. Chọn một kết quả phù hợp mà bạn ưng ý và tải về để sử dụng là xong. Công cụ này là Eleven Lab. Đừng quên follow mình và đón chờ các video tiếp theo.